Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi La Phong chấp nhận lời khiêu chiến sinh tử của Phệ Kính Vương thì lập tức quảng trường xung quanh như bùng nổ. Phệ Kính Vương thấy đối phương trúng kế khích tướng thì cười dữ tợn, ánh mắt lóe lên tia lửa hiếu chiến, lập tức hẹn địa điểm và thời gian quyết đấu. Còn La Phong, hắn chỉ đáp lại bằng một cái nhìn lạnh lẽo thấu xương, đồng thời thanh âm bình thản vang lên nói: "Hy vọng sau khi chiến đấu, người vẫn còn cười được." Không lâu sau, cả hai có mặt tại một vùng hư không hoang vu. Chiến đấu chưa bắt đầu, Phệ Kính Vương đã tự tin đến mức kết nối trực tiếp trận đấu lên mạng vũ trụ giả định, muốn toàn thể vũ trụ chứng kiến khoảnh khắc hắn nghiền nát thiên tài nhân loại. Rất nhanh, trận combat chính thức bắt đầu. Phệ Kính Vương lập tức thiêu đốt thần lực, hiện ra bản thể chân chính khổng lồ, móng vuốt đỏ rực huyết sắc, khí thế áp đảo, tựa như muốn nuốt chửng cả không gian. Thế nhưng, điều khiến hắn kinh hoàng là La Phong cũng ngay lập tức bùng nổ. Khí tức thần lực thiêu đốt của Đao Hà Vương cuồn cuộn dâng trào, không hề thua kém, thậm chí còn có phần lấn lướt. Thế vậy, Phệ Kính Vương thảm thốt gầm lên: "Ngươi cố ý che giấu thực lực." Không để đối thủ kịp trấn tĩnh, La Phong tung ra sát chiêu, 520 viên tinh thần hắc động bay ra, kết hợp thành hình thái một con thần thú khổng lồ, uy mãnh vô song. Cả hai cùng lúc thi triển phong tỏa không gian, biến chiến trường thành một lồng giam tử thần. Khoảnh khắc Phệ Kính Vương điên cuồng dùng bí pháp thiên phú công kích linh hồn, thì La Phong lại làm hắn ta thất kinh. Với sự bảo hộ của Tháp Châu, nam chính của chúng ta vẫn đứng vững như bàn thạch. Ngược lại, thần thú do La Phong điều khiển gầm vang, đánh gãy cánh tay và đánh mạnh vào ngực Phệ Kính Vương. Dù có chiến giáp chí bảo hộ thân, thân thể của tên gia hỏa kia vẫn bị chấn động dữ dội và suy yếu nhanh chóng. Nhận thấy thân thể bị tiêu hao quá nhanh trước sức mạnh hủy diệt của La Phong, Phệ Kính Vương từ ngạo mạn chuyển sang hoảng loạn tột độ. Hắn ta quay đầu bỏ chạy, nhưng làm sao thoát khỏi tốc độ truy sát của binh khí niệm lực cấp chí bảo. Trong cơn tuyệt vọng cùng cực, Phệ Kính Vương gào lên đầy uất hận: "Lúc trước, sư phụ ngươi chân diễn, bây giờ lại là ngươi." Rồi quyết định tự bạo để giữ lại chút tôn nghiêm cuối cùng mà không thể bị bắt làm nô dịch. Lời vừa dứt, một vụ nổ kinh thiên động địa xé toạc không gian, quét sạch mọi thứ trong phạm vi hàng triệu km. Sự tâm chấn hủy diệt ấy, La Phong nhờ có phân thân U Hải liên tục cung cấp thần lực nên vẫn bình an vô sự. Hắn ngạo nghễ bước ra từ tro bụi. Ngay khi Phệ Kính Vương vừa ngã xuống, không gian bỗng xé toạc, Bái Phong Tôn Giả, một vũ trụ bá chủ của Bắc Cực Liên Minh, bất ngờ xuất hiện với dạ tâm ngư ông đắc lợi. Hắn ta định cướp đoạt chí bảo chiến lợi phẩm. Thế nhưng, La Phong đã nhanh tay thu hết bảo vật vào nhận thế giới. Hắn mỉm cười nói: "Bái Phong Tôn Giả, đường đường là một hậu tuyển thần tướng, chẳng lẽ đầu óc ngươi có vấn đề sao? Muốn cướp đồ, có bản lĩnh thì cứ dùng thực lực mà đoạt lấy." Bị một tên tiểu bối khiêu khích, Bái Phong Tôn Giả giận tím mặt, hắn tung ra đòn công kích linh hồn với tốc độ ánh sáng, định nhất kích tất sát. La Phong không thể né tránh, nhưng nhờ Tháp Châu trấn giữ linh hồn nên vẫn bình yên vô sự. Thấy đòn hiểm thất bại, Bái Phong Tôn Giả thi triển khu vực quy luật thời gian, trói buộc La Phong, đồng thời tung ra những luồng hắc phong sắc lẹm để bào mòn thân thể đối phương. Lúc này đây, thân thể La Phong liên tục bị chôn vùi, rồi lại phục hồi tức thì trong chớp mắt nhờ nguồn năng lượng vô tận từ phân thân. Quyết tâm tiêu diệt cái gai trong mắt, Bái Phong Tôn Giả tung ra sát chiêu mạnh nhất. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, La Phong triệu hồi phân thân U Hải cao hơn 9.000 km từ trong nhận thế giới. Phân thân khổng lồ này lao thẳng vào Bái Phong Tôn Giả và kích hoạt tự bạo. Vụ nổ của thân thể khổng lồ tạo ra sức công phá khủng khiếp chưa từng thấy, khiến cả một vùng không gian sụp đổ hỗn loạn. Bái Phong Tôn Giả dù là vũ trụ bá chủ và có chí bảo hộ thân cũng bị trọng thương, mất đi 20% thân thể. Đúng lúc này, Cương Phong Tôn Giả của phe nhân loại kịp thời xé không gian xuất hiện. Biết không còn cơ hội, Bái Phong Tôn Giả đánh ôm hận nói: "Lần sau ta sẽ toàn lực ứng phó với ngươi." Trở về Tử Kinh Đảo, La Phong công khai đoạn video trận đấu đánh bại Phệ Kính Vương, khiến danh tiếng Đao Hà Vương vang dội khắp vũ trụ như sấm dậy. Các vũ trụ tôn giả nhân loại trước đây coi thường hắn, nay phải thay đổi thái độ 180 độ, tấp nập đến chúc mừng để tạo quan hệ. Hỗn Độn Thành Chủ cũng thông qua Quý Nhất Tôn Giả báo tin vui, La Phong chính thức được gia nhập hội nghị tối cao. Đây là cơ quan quyền lực nhất của tộc nhân loại. Chưa dừng lại ở đó, Tổ Thần Giáo vì muốn lôi kéo nhân tài kiệt xuất này đã cử Lôi Chi Thú Thần đích thân giáng lâm. Bầu trời Tử Kinh Đảo bị bao phủ bởi sấm sét uy nghiêm. Trước sự chứng kiến và kính sợ của hơn 1 ức người nhận truyền thừa, Lôi Chi Thú Thần tuyên bố: "Thực lực của ngươi, sự tiến bộ của ngươi, ý chí của ngươi đều làm ta hài lòng. Ta có một món bảo vật muốn tặng cho ngươi. Vật được ban tặng là Kim Tuyến Cực Quang Kính, một trọng bảo cao cấp loại khu vực cực kỳ quý giá, giúp La Phong như hổ mọc thêm cánh." Trong khi đó, tại đại bản doanh Bắc Cương Liên Minh, Kỳ Lam Chi Chủ đã thi triển đại thần thông nghịch chuyển thời không để hồi sinh Phệ Kính Vương. Dù sống lại nhưng Phệ Kính Vương đã mất hết bảo vật tích lũy bao năm và còn bị trừng phạt nặng nề. Hắn ôm mối hận thấu xương tủy nhưng lực bất tòng tâm, không thể tự tay báo thù. Hắn bèn đi truyền thông bẩn, rêu rao khắp vũ trụ rằng La Phong sở hữu ít nhất 6 món chí bảo, bao gồm cả chí bảo linh hồn và chí bảo cung điện phi hành. Tin tức lan truyền nhanh hơn cả người yêu cũ trở mặt, lập tức khiến cả vũ trụ, bao gồm các vũ trụ bá chủ, đều đỏ mặt thèm muốn và ghen tị với La Phong. Biết mình đã trở thành kho báu di động trong mắt vô số cường giả, nhưng La Phong vẫn bình thản ngồi uống trà, ánh mắt kiên định nói với chân diện tôn giả:
Con đường cường giả vốn nên dựa vào địch nhân mà rèn luyện. Tới một tên, ta xử một tên, tới hai tên, ta xử một đôi. Đến đây thì cũng hết tập 211 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.